Làm bó hoa gắn chữ tặng mẹ, thêm cả trái tim như này có được không ta? Làm hoa sao thực sự là dễ lắm ấy, chỉ cần gấp được sao là kiểu gì bạn cũng có hoa xinh rồi. Bao nhiêu ngôi sao được gấp là bấy nhiêu yêu thương. Thế này cứ gấp nhiều nhiều vào nha. Mình sẽ gắn cành và để riêng các màu ra để lúc bó sẽ tiện hơn. Chữ của bó hoa này mình sẽ gắn ở trên, không dùng cành kẽm. Vì thế sẽ xếp tự ra xem dùng hết bao nhiêu ngôi sao, rồi để lại chỗ sao đó không gắn cành. Keo sữa này gắn rất chắc nha, mà nó chỉ hơi lô khô một xíu thôi. Thế nên mọi người có thể gấp được một ít rồi gắn cành, xong lại gấp tiếp một ít sao nữa, rồi lại gắn cành. Như thế đến khi gắn xong ngôi sao cuối cùng thì chỗ sao gắn đầu tiên cũng khô rồi. Rồi bó hoa vào thôi. Mình dùng màu trắng làm nền nên sẽ bó hết màu trắng vào trước. Tùy vào chữ mình muốn gắn mà mọi người sẽ để phần sao màu trắng này tròn hay là hình bầu dục nha. Bó hết màu trắng rồi tiếp đến màu tím nhạt, đến tím đậm hơn và cuối cùng là màu đậm nhất. Mình bó hết số cành hoa sao rồi mới gắn chữ. Đợt trước mình có ghép chữ từ các cành hoa sao, mọi người có thể tìm xem lại video đó nha. Lần này thì mình sẽ dùng keo để gắn sao thành chữ, có vẻ là dễ hơn kiểu trước. Có thể dùng bút chì để vẽ nhẹ các nét mình cần, rồi thêm keo và gắn sao vào. Cho nhiều keo một chút để gắn sao cho chắc nha. Giờ mới thấy là keo sữa lô khô quá tiện luôn mọi người ạ. Vì sau khi gắn xong chữ mà nhìn chỗ nào chưa được thì chúng ta có thể chỉnh lại, di chuyển ngôi sao để được phần chữ cho thật ưng ý. Xong đợi keo khô là ok rồi. Thêm giấy gói và thắt nơ là hoàn thiện bó hoa tặng mẹ. Bó này mình cũng vẫn dùng 2 tờ mếch trắng và 5 tờ giấy gói màu của set nguyên liệu làm bó hoa sao 520 bông. Chỗ giấy này là thoải mái đủ, không sợ bị thiếu đâu. Nhưng nếu ai thích bó hoa có lớp giấy gói dày hơn, bồng bềnh hơn thì mọi người có thể lấy thêm giấy gói. Gói thêm một lớp giấy giống như thế này phía ngoài nữa là đảm bảo siêu bồng bềnh, siêu xinh. Rồi trang thêm đèn lên hay không thì vẫn lung linh ấy.